Chủ chung cư mini vụ cháy khiến 56 người tử vong bị tuyên phạt 12 năm tù. Sau 5 ngày xét xử sơ thẩm và nghị án kéo dài, sáng ngày 14 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra phán quyết đối với 8 bị cáo trong vụ cháy chung cư mini ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội, khiến 56 người thiệt mạng, 44 người bị thương. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nghiêm Minh Quang, sinh năm 1979, trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ chung cư mini ở phường Khương Đình 12 năm tù về tội vi phạm quy định về phòng cháy, chữa cháy. Đối với nhóm bị cáo phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Tấn Anh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Khương Đình, 4 năm tù. Chu Xuân Sơn, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Khương Đình, giai đoạn 2015-2020. Thời điểm bị khởi tố là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Thanh Xuân Nam, 6 năm tù. Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó trưởng Công an phường Khương Đình, 4 năm tù. Nguyễn Đình Quân, cựu Tổ trưởng Tổ thanh tra xây dựng phường Khương Đình, giai đoạn 2014-2016. Thời điểm bị khởi tố là Tổ trưởng Tổ thanh tra xây dựng phường Nhân Chính, 7 năm tù. Trần Trọng Khang, cựu đội trưởng đội thanh tra xây dựng quận Thanh Xuân, giai đoạn 2013-2016, 3 năm tù. Nguyễn Thị Kim Trang, cựu cán bộ địa chính, xây dựng phường Khương Đình, giai đoạn 2010-2018. Thời điểm bị khởi tố là cán bộ địa chính xây dựng phường Thanh Xuân Bắc, 30 tháng tù. Phạm Thanh Tùng, nhân viên hợp đồng phụ trách lĩnh vực môi trường đô thị, 30 tháng tù. Theo hội đồng xét xử, thời gian qua, cả nước xảy ra nhiều vụ cháy, làm nhiều người tử vong. Chỉ thị số 11 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về tăng cường phòng cháy, chữa cháy (VCCC) cho thấy còn nhiều hạn chế trong công tác phòng cháy chữa cháy. Còn có dấu hiệu buông lỏng quản lý, công tác phòng cháy chữa cháy chưa được nghiêm túc coi trọng. Trong vụ án này, bị cáo Minh đã tự ý thay đổi thiết kế xây dựng, xây vượt quá giấy phép. Bị cáo Minh không những vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy mà còn vi phạm về trật tự quản lý về xây dựng. Lỗi thuộc về bị cáo Minh khi đã xây vượt tầng, không phối hợp với cư dân để khắc phục các biện pháp phòng cháy chữa cháy, do đó cần áp dụng mức án nghiêm khắc để răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung. Ngoài bị cáo Minh, hội đồng xét xử khẳng định các bị cáo khác trong vụ án có hành vi thiếu trách nhiệm trong quản lý trật tự xây dựng và quản lý phòng cháy chữa cháy. Bên cạnh đó, còn có trách nhiệm của nhiều cá nhân, ban, ngành. Họ không bị xử lý hình sự nhưng đã bị cách các chức vụ, xử lý về mặt đảng. Hội đồng xét xử kiến nghị các cơ quan hữu quan phải nghiêm túc chấn chỉnh công tác thanh tra, kiểm tra trong lĩnh vực trật tự xây dựng và phòng cháy chữa cháy ở cơ sở để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, không gây áp lực cho công tác phòng cháy chữa cháy, giảm thiểu tối đa thiệt hại có thể xảy ra. Về dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Minh phải bồi thường tổn thất tinh thần cho các gia đình có người tử vong, 100 tháng lương cơ bản và toàn bộ tiền mai táng phí. Đối với thu nhập thực tế bị mất, nếu bị hại chứng minh được như có giấy xác nhận của cơ quan, tổ chức thì bị cáo Minh phải chi trả cho họ. Đối với các nạn nhân bị thương, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Minh phải bồi thường tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng. Hội đồng xét xử cũng tuyên buộc bị cáo Minh phải sửa chữa toàn bộ, khôi phục hiện trạng ban đầu của tòa nhà chung cư mini cũng như chi phí dọn dẹp, vệ sinh. Về các phương tiện xe máy bị cháy, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Minh phải bồi thường toàn bộ theo kết quả thẩm định giá của cơ quan chức năng. Về giá trị tài sản căn nhà, hội đồng xét xử xét thấy đây là tranh chấp hợp đồng mua bán căn hộ nên dành quyền cho các cư dân khởi kiện trong một vụ án dân sự khác. Đối với những gia đình thuộc diện cấp dưỡng có trẻ em dưới 18 tuổi, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Minh phải cấp dưỡng cho mỗi cháu 2,5 triệu đồng một tháng tới khi đủ 18 tuổi. Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên buộc bị cáo Minh phải có trách nhiệm trợ cấp cho những người già yếu không có thu nhập bị ảnh hưởng, mỗi người 2 triệu đồng một tháng khi họ còn sống.